Rồi, vậy là trưởng này sẽ bắt một bài hát cho các bạn. Tại vì ông nào đấy không có. Rồi, bắt một bài hát đi. Rồi, vậy hát bài kia con bướm mèn kết hợp với vũ điệu. Ai và bắt đầu. Kìa con bướm mèn, kìa con bướm mèn, xòe đôi cánh, xòe đôi cánh. Bướm bướm bay bay vòng, bướm bướm bay bay vòng. Em ngồi xe, em ngồi xe. Rồi, bây giờ đến chỗ. Bắt đầu khả năng hơn. Rồi, anh xin chọn mọi người. Ta là ông Jacob và Lucia mà chúng ta đang nói tới là con trai của ta, là con thứ 12, con yêu quý của ta. Và đây là người con Lucia. Chào tất cả các bạn nha. Bây giờ mình vẫn nghe hơi ồn. Quả thực là Chúa sai các bạn đến để làm cho mảnh đất khô cằn này trở nên màu mỡ. Mà muốn làm mảnh đất khô cằn trở nên màu mỡ thì mình phải làm gì ạ? Trồng cây đúng không ạ? Bây giờ mình trồng lúa đi, mình lao động. Bây giờ các bạn phải làm theo mình. Hát là làm theo mình để làm cho đất trở nên màu mỡ, được chưa ạ? Đây là phương pháp nha. Bây giờ mình sẽ tập thể dục trước. Quỳ xuống này, bạn nào không làm theo là sai nhá. Bạn nào mà không có tổ viên không làm theo là rút điểm. Mỗi bạn Rửa nha. Nếu mà buồn ngủ, đang làm việc buồn ngủ á, mình có nên đi ngủ không ta? Không ai ngủ cha nhá. Các bạn đã ngủ à? Rồi, chi đoàn 2C, chi đoàn 1B. Có muốn bị rút điểm không? Nằm hết xuống. Các người có một bạn con trai ta là chúc một bạn 20 điểm. Không nhiều. Sau cái coi này, có đường nào, trường nào cũng điểm đấy. Đâu, kia kìa. Rút. Điểm một đây đi, điểm một đây. Điểm một đây. Về đâu? Về đâu? Về có rút điểm không? Rút. Rút 10 điểm. Rồi, đội này nữa, một ai rút một ai 10 điểm luôn. Bên này, chỗ này còn một này chưa ngủ này, thấy ông chú xe ngủ nhắm mắt đâu mà mở mắt rồi ngủ tỉnh nè. Tôi đang bên ăn xuống tắt hơn xe. Bạn xe rút 10 điểm luôn. Đội này, đây, mở mắt này. Đâu nào? Mở mắt này. Rút rồi nào nữa. Rút rồi nào Đội nữa. này luôn, rút hết luôn 10 điểm. À. Không ai ngủ đẹp vào đây, đội này chưa ngủ này. Đi xuống. Mệt quá, ngủ về ngon quá. Được rồi. Ai nhận em mắt này? Sao ai nhận?